Chào các bạn, hiện tại là mình đang về quê ăn Tết. Mình đang đứng ở Hội An. Và hôm nay mình sẽ review lần đầu tiên một địa điểm ở quê mình, đó là phố cổ Hội An. Rồi cùng theo chân mình để xem thử bên trong phố cổ thử có cái gì và khác nhau với Thái Lan như thế nào nhé. Rồi cùng follow mình. Nói luôn thì hôm nay là mình có cameraman xịn từ Trung Quốc về, là bạn Phú. Bạn Phú sẽ giúp mình quay phim. Hôm nay là ngày mùng 3 Tết, đường phố ở Hội An rất là đông. Đa số là khách nước ngoài và các bạn cũng là dân bản địa. Người Quảng Nam, Đà Nẵng ở mọi nơi đổ về đây chơi ngày Tết. Mà mọi người thường là đi chùa, vào ban ngày, còn buổi tối thì đây là chợ đêm Hội An. Và cái điểm đặc trưng ở Hội An là đèn lồng. Tất cả các mọi thứ là xung quanh đều là trang trí bằng đèn lồng hết. Đường Hội An ngày Tết là năm nào đông đông hết, đông kinh khủng luôn. Mọi người biết là đông nhưng mà năm nào mọi người cũng tới đây để chơi hết. Mọi người thích cái không khí nhộn nhịp ở đây. Ở đây là sẽ có những cái nhà hàng, những quán bar, quán bia này, rất là nhiều dọc đường. Đây là cũng là một đường đi, có thể đi bộ xuống, nhưng mà mình sẽ qua cái đường chính là đường phố cổ, là mình sẽ đi qua cái cầu bên này, đi qua một cái cầu gỗ bên này. Trước khi qua cầu gỗ thì mình review luôn cái bờ sông tí. Dạ không gì. Đây là cái bờ sông sông Hồi. Thì mọi người sẽ là đi tàu trên này, đi ghe, gọi là đi ghe. Thì thường là ngày rằm và ngày mùng 1 thì mọi người có thể là thả hoa đăng. Bây giờ cũng thể thả được. Đây, cái cô này của bán hoa đăng trên cầu này. Đây, nếu các bạn nào mà khách du lịch thì mua giúp cho những cụ già này. Đi đường phố rất là đông mà tới mức là chen chân là không nổi luôn. Châu ơi, đây con. Bạn Phú sẽ quay lên cao để mọi người xem thử nó đông tới mức độ nào. Cái khủng lắm. Đây mình đi qua cái đường này cho nó đỡ đông. Chùa cầu mới xây sửa lại cũng rất là đẹp nha. Buổi tối nhìn lung linh, nhiều đèn hơn. Đây là cái chữ Hội An viết bằng tiếng Nhật. Tại vì cái phố cổ Hội An này là được xây dựng bởi người Nhật. Hồi xưa nó là thương cảng Hội An, rất là nổi tiếng, là nơi giao thương buôn bán với các nước. Nay nó cũng sẽ mang hơi hướng và kiến trúc của văn hóa của Nhật, giao thoa giữa Việt và Nhật. Đây, đường này đỡ đông hơn. Đây rất là nhiều quà lưu niệm, cũng nhiều đồ lắm, không thua gì bên Thái Lan luôn. Người ta cũng bán tranh, đặc trưng bên Thái là ít Thái, nhưng mà ở Hội An là rất là nhiều tranh.
Ok, vừa rồi mình đã cho các bạn tham quan một đoạn ở một cái góc phố ở Hội An. Thực chất là phố của Hội An nó còn rộng hơn, nhưng mà vì trong kia nó rất là đông người nên sáng mai mình sẽ cố gắng mình quay lại đây. Vào sáng sớm mình sẽ quay lại toàn bộ Hội An cho các bạn nhìn rõ hơn. Thì cái này chỉ là một đoạn ngắn về ban đêm thôi. Bây giờ mình với bạn Phú mình sẽ trả công bạn Phú bằng một bữa ăn buổi tối. Chào mọi người buổi sáng, chúc mọi người một năm mới an khang thịnh vượng, phát tài phát lộc. Hiện tại là mình đang về quê ăn Tết, thì quê mình ở tỉnh Quảng Nam. Thì nhà mình thì cũng gần một địa điểm rất là nổi tiếng cho những người yêu thích du lịch, đó là phố cổ Hội An. Thì mình xin chia sẻ một chút là tối qua mình đã xuống Hội An rồi và muốn quay lại cảnh Hội An về đêm, nhưng mà tối qua là ngày Tết mà, thì bạn nào đi Hội An trong ngày Tết rồi thì các bạn biết là Hội An là thất thủ vì quá đông người. Thì sáng nay mình xuống đây lại một lần nữa để quay phim, chụp hình rồi review một cách chi tiết, chân thực và đầy đủ hơn để các bạn nhìn thấy Hội An một cách trọn vẹn và rõ ràng. Thì trên đường mình tới đây thì mình cũng có suy nghĩ vẩn vơ, và có một cái kỷ niệm mình nhớ, đó là về một người bác đã đi rất xa vào cái thời điểm là gần Tết năm ngoái. Thì mỗi lần lên có đám cưới hoặc là tiệc tùng gì đó thì bác đều lên hát hết, và bác hát rất là hay. Thì trong đó có một cái bài hát mà bác làm mình rất cảm động, và tới bây giờ mình vẫn nhớ tới cái lời hát của bác, đó là bài Tình Em Xứ Quảng. Trong đó mở đầu với câu hát là: anh về nơi xứ Quảng thăm người em phố hội, sông Thu Bồn con nước lững lờ trôi, đường chùa cầu mưa buồn dân ngập lối, rừng thông xanh mưa thấm ướt bờ mi. Thì bây giờ phía sau lưng mình đó là chùa cầu. Thì mình sẽ cùng các bạn đi xem một vòng quanh phố Hội An nhé. Mình đang đứng ở trên bờ sông Hồi. Bên kia là cầu đi bộ. Thì ban đêm thì thường là cái phố này sẽ là phố đi bộ nhé. Có xe máy vào lắm, xe máy chỉ dành cho những người dân mà cư trú ở trong này thôi. Còn ban ngày thì các bạn có thể đi xe vào. Còn đây là chùa cầu. Thì hồi nãy vừa mới nãy thì mình đứng ở chỗ này nói chuyện. Chùa cầu vậy từ xa thì cái chùa cầu này nhiều người bạn mình mà đám cưới đám hỏi gì đấy thì hay xuống đây chụp hình lắm. Ai đi phố hội chùa cầu, để thương để nhớ, để sầu cho ai, để sầu cho khách vãng lai, để thương để nhớ cho ai chịu sầu. Chùa cầu còn được gọi là chùa Nhật Bản vì do các thương gia người Nhật góp tiền xây dựng vào thế kỷ 17, và có tên khác là chùa Lai Viễn Kiều, nghĩa là cầu đón khách phương xa, cho chúa Nguyễn Phúc Chu đặt tên vào năm 1719. Do thời gian và chiến tranh nên người dân phải trùng tu lại nhiều lần. Qua 7 lần sửa chữa thì chùa cầu đã dần mất đi các nét kiến trúc Nhật Bản, mà thay vào đó là các yếu tố Việt Nam, Trung Hoa. Tuy gọi là chùa nhưng bên trong không có tượng Phật. Phần gian chính giữa gọi là chùa, thờ một tượng gỗ Bắc Đế trắng võ, vị thần bảo hộ xứ sở, ban niềm vui hạnh phúc cho con người. Hai đầu cầu còn thờ thần chó và thần khỉ theo tín ngưỡng Nhật Bản.
Ngày 17 tháng 2 năm 1990, chùa Cầu được cấp bằng di tích lịch sử văn hóa quốc gia. Lịch sử hình thành Hội An. Hội An nằm ở hạ lưu sông Thu Bồn, Quảng Nam, từng là một trong những thương cảng sầm uất bậc nhất khu vực Đông Nam Á từ thế kỷ thứ 16 đến thế kỷ thứ 18. Sự phát triển của Hội An gắn liền với các giai đoạn lịch sử, sự giao thoa văn hóa và vai trò thương mại quan trọng của khu vực. Từ thế kỷ thứ 2, khu vực Hội An đã là một phần quan trọng của vương quốc Champa, từng là một thương cảng nhộn nhịp của người Chăm, kết nối với các nền văn minh Ấn Độ, Trung Hoa và các nước Đông Nam Á. Thế kỷ thứ 15, sau khi Champa suy yếu, Hội An dần trở thành một phần của Đại Việt dưới thời nhà Lê Sơ. Tuy nhiên, chỉ đến thế kỷ thứ 16, Hội An mới phát triển mạnh mẽ nhờ sự mở cửa giao thương của chính quyền chúa Nguyễn ở đằng trong, tức là từ sông Danh, Quảng Bình tới tỉnh Hà Tiên, Kiên Giang ngày nay. Thế kỷ 16-17, Hội An trở thành một thương cảng quốc tế thịnh vượng, thu hút thương nhân từ Trung Quốc, Nhật Bản, Hà Lan, Bồ Đào Nha và nhiều nước khác. Các thương điếm và khu định cư của người Hoa, người Nhật được thành lập, hình thành nên diện mạo phố cổ ngày nay. Cũng trong thời gian này, các giáo sĩ dòng Tây thông qua cảng Hội An để đi vào Việt Nam truyền giáo và sau đó phát minh ra chữ quốc ngữ. Thế kỷ thứ 18, Hội An đạt đỉnh cao thịnh vượng, trở thành trung tâm thương mại lớn của đằng trong. Đây cũng là thời kỳ các công trình kiến trúc tiêu biểu như chùa Cầu, Hội quán Quảng Đông, Hội quán Phúc Kiến được xây dựng. Từ thế kỷ thứ 19, khi vua Gia Long chọn Đà Nẵng làm cảng chính, vai trò của Hội An suy giảm mạnh, dẫn đến sự suy tàn của thương cảng này. Về đơn vị hành chánh của thành phố Hội An, trước năm 1975, Hội An là tỉnh lỵ, tức là trung tâm hành chánh của tỉnh Quảng Nam. Sau năm 1975, Hội An là thị xã thuộc tỉnh Quảng Nam, Đà Nẵng. Ngày 6 tháng 11 năm 1996, tỉnh Quảng Nam, Đà Nẵng tách thành tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng. Hội An là thị xã thuộc tỉnh Quảng Nam. Ngày 29 tháng 1 năm 2008, Hội An trở thành thành phố trực thuộc tỉnh Quảng Nam. Năm 1999, UNESCO ghi tên đô thị cổ Hội An vào danh mục Di sản văn hóa thế giới. Hội quán Phúc Kiến ở Hội An là một trong những di tích lịch sử mang kiến trúc kiểu Trung Hoa, cũng là di tích của 3 cộng đồng người Việt, Trung Hoa và Nhật Bản cùng sinh sống, là điểm đến không thể bỏ qua khi đến Hội An vì những giá trị lịch sử quý giá nơi này lưu giữ. Hội quán Phúc Kiến Hội An được xây dựng năm 1690 do những người đến từ Phúc Kiến, Trung Quốc di chuyển đến Hội An sinh sống và tạo dựng. Trước kia, hội quán được dựng hoàn toàn bằng gỗ và sau đó vào năm 1757 mới được xây dựng lại bằng gạch và mái ngói như hiện nay. Hội quán Phúc Kiến với 3 cánh cổng dẫn vào bên trong tượng trưng cho thiên địa nhân, nam tả, nữ hữu. Bàn đá nơi tụ hội và ra đời nhiều vụ làm ăn lớn của thương dân Phúc Kiến xưa.
Vừa rồi các bạn đã cùng mình dạo quanh thành phố Hội An một vòng. Và nếu các bạn có cảm nghĩ gì thì hãy để lại dưới phần comment nhé. Và đừng quên bấm nút like, bấm subscribe kênh của mình. Cảm ơn các bạn.